Sống ở đời đừng vênh vang tự đắc, bởi sau này chưa chắc đã vẹn nguyên. Đừng khoe khoang công việc tốt lắm tiền, rồi xem nhẹ cậy quyền hành người khác. Trong cuộc sống chớ xem mình thành đạt, dù 60 vẫn lạc lối như thường. Sống chân thành hãy để người ta thương, đừng để lúc lầm đường rồi xin lỗi.